Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Kính thưa quý vị, hồi trước tới giờ đó là Quốc Thuận với chị Hồng Vân thường là dẫn trên một cái sân khấu mà có đèn nè, có màu sắc sặc sỡ, nhưng mà ở đây chỉ có cây cối mà thôi. Đúng vậy. Bởi vì sao? Bởi vì chúng tôi đang làm chương trình Vợ chồng son ở tại nước Mỹ. Thực ra mà nói á, bởi vì theo nhu cầu của rất nhiều những các cặp vợ chồng ở khắp nơi trên thế giới, thì chúng tôi lần đầu tiên chúng tôi làm một chương trình ở tại Mỹ cho những cặp vợ chồng trẻ lấy nhau tại Mỹ. Tóm lại là ở nơi đâu có những cặp vợ chồng Việt Nam thì ở nơi đó sẽ có chương trình Vợ chồng son. Chúng tôi luôn luôn sẵn sàng đồng hành với các bạn. Lấy tay nắm nhẹ nhẹ vậy, lúc dám để vậy thôi chứ không dám nắm hẳn vậy đó. Con không ra, con để yên. Con bực mình quá, con chụp con hôn luôn. Và bây giờ mời quý vị chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Trời Xí Ngầu. Cháu Ngầu. Mẹ Ngầu. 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 Mà đây có phải chương trình Vợ chồng son không? Thì đó, chương trình Vợ chồng son. Bây giờ chị riêng cái cặp phần này này thì... ha, thì là chị xin phép chị được im lặng. Đó, im lặng, nghe im để lặng. cho em nói. Để cho chú khai thác ha. Mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Trần Vũ Duy Khôi, năm nay 27 tuổi, ngành của em là kỹ sư vi tính. Thế còn Xí Ngầu? Dạ, con tên là Xí Ngầu. Năm nay thì con đang học quản trị kinh doanh về nghệ thuật và du lịch. Thì còn 1 năm nữa là học xong và con mới về lấy chồng. Con nhiêu tuổi? Bao nhiêu tuổi? Con 24 tuổi. 24 tuổi, bạn này 27 tuổi. Ôi, cái tuổi rất là đẹp đúng không? Mà mới cưới nữa, rất là son. Rồi, bây giờ Xí Ngầu và Khôi Trần, hai bạn lần đầu tiên gặp nhau là bao nhiêu tuổi? Dạ, lần đầu tiên con gặp Xí Ngầu lúc đó con 3 tuổi. Lúc đó là Con còn mới lớn đẻ. là Xí Ngầu 3 tuổi. Mà gặp nhau lúc 3 tuổi, rồi gặp nhau ở đâu? Có thể là gặp trong bệnh viện đó. Dạ đúng. Có thể là lúc đó Xí Ngầu Có thể mẹ em dẫn em vào bệnh viện thăm chị Hồng Vân và lúc đó em gặp Xí Ngầu, đúng không? Và cái ấn tượng đầu tiên em gặp một con búp bê mới đẻ ra là ấn tượng điều gì? Lúc đó thì em chỉ thấy là hai cái đôi mắt của Xí Ngầu nó rất là xinh, là nó rất là giống như là tròn quay chú. Em thấy cái đôi mắt rất đẹp. 3 tuổi mà đã nhớ vậy rồi á hả? Ba tuổi đã nhớ rồi. Cái lúc nào á thì con có cảm tình với Xí Ngầu nè? 5 tuổi. 5 tuổi. 5 tuổi. Đó, thấy chưa? 5 Trong tuổi. trường hợp nào nè? Sinh nhật của Xí Ngầu, lúc đó Xí Ngầu mới tròn 3 tuổi. Nói thật với chú là lúc đó là lần đầu tiên con đã yêu. Trời ơi. Cái ghế này không té được trong nồi té. Yêu lúc 5 tuổi. Yêu lúc 5 tuổi rồi hả? Còn Xí Ngầu thì sao? Lúc đó con nhìn anh Khôi thì con nhìn qua, con thấy cái bản mặt anh Khôi mà con không thấy cái mắt đâu. Trời ơi. Mắt khí đúng không? Rồi đến bao lâu thì bắt đầu em mới tỏ tình với Xí Ngầu? Dạ, năm 2011 khi mà Xí Ngầu qua đây để du học thì lúc đó thì đã lâu lắm rồi tụi con mới gặp lại nhau. Thì là từ lúc 5 tuổi trở đi là con đã đi về nước Mỹ rồi. Cho nên là liên lạc thì chỉ trên Facebook này kia thôi. Thật ra thì trong những cái năm mà 2011, 2012 lúc đó con vẫn rất là ít nói mà cũng hơi bị nhát. Cho nên cái người tỏ tình đầu tiên là Xí Ngầu. Trời, bữa nay tôi cũng mới biết luôn. Có nghĩa là cái lúc con mới qua là ổng lên đèn xanh, ổng cứ rất là nhẹ nhàng, ổng cứ hồi đó ổng học sinh mà ổng đâu có tiền nhiều đâu, nhưng mà ráng tiết kiệm á, dẫn con đi ăn chỗ ngon chỗ sang, xong rồi lâu lâu cái xong rồi cái gì cứ lấy tay nắm nhẹ nhẹ vậy, lúc dám để vậy thôi chứ không dám nắm hẳn vậy đó. Con có gạt nó không? Con không gạt, con để yên. Cũng mấy tháng trời ổng cứ vậy con bực mình quá, con chụp con hôn luôn. Hả? Trời, tôi đâu cười Trời được. ơi. Cái chuyện này tôi đâu cười được, tôi quên mất. Trời ơi, bây giờ tôi mới biết. Trời ơi, đâu có vậy được. Sao không được? Trời ơi, người ta tự nhiên mà. Trời, lúc đó là con mấy tuổi? Lúc đó là con mới qua học được mấy năm? Lúc đó con 18 rồi. Nhưng mà là con qua học được một thời gian là bao lâu thì con Mấy tháng. Mấy tháng mà Đấy. con hôn liền vậy đó Khoan hả? đã, hôn mà hôn ở đâu? Hôn má thì bình thường thôi. Hôn môi.
Trời ơi. Mẹ Hồng có biết không? Lúc đó đang đi riêng sao mẹ không biết được. Biết sao không? Mẹ của Bi á là bạn thân của chị. Đó. Hai đứa tụi chị là luôn luôn phải đứng về một phe để mà fight down hai đứa này. Em hiểu không? Dạ. Bởi vậy thì bây giờ là để Hồng nó không biết luôn, chắc xong cái chương trình này nó mới biết. Không biết luôn rồi nha. Sau đó thì là chính thức yêu nhau đúng không? Dạ sau đó ảnh biết là mình có cảm tình với ảnh lại đó, bắt đầu ảnh tự tin rồi đó, rồi bắt đầu ảnh chủ động hơn, ảnh mới bắt đầu mạnh mẽ hơn trong cái chuyện mà bày tỏ tình cảm. Mới đầu á thì là con tặng tặng hoa rất là nhiều lần. Chắc là Xí Ngầu sẽ rất thích bởi vì mẹ Dạ Xí Ngầu không, là Xí nghệ Ngầu sĩ. không thích. Xí Ngầu nói là tại sao cứ tặng hoa hoài vậy? Không thích hoa. Chị tới muốn tặng cái gì á nói trước đi để tôi biết, tôi lên máy vi tính tôi shop rồi cứ việc trả tiền. Chứ biết làm sao không, con không có thích hoa bởi vì là hoa nó đẹp thiệt á, nhưng mà mua về á, sáng nó tươi chiều nó héo bỏ. Ủa mà hoa bên này nó mắc lắm chứ phải rẻ đâu, ông phải tiết kiệm chứ. Cho nên mua gì thực tế. Thà mua phải cái gì không? thực tế còn Thí dụ xài như được. thực tế đâu không? Ví dụ như đồ make up nè, đồ ăn nè, với lại đồ mặc cái kiểu vậy á thì con xài ok. Nhưng mà là nhà con có ở xa cái khu nhà của Xí Ngầu không? À cái lúc mà con mới qua đây á thì mẹ đâu có dám cho con qua đây một mình đâu. Thì con qua đây con ở nhà ảnh chứ ai. Tức là chị phải gửi hoàn toàn vô Hồng. Mà thực ra là Hồng đối với Xí Ngầu á, cũng giống như là mẹ rồi. Thì đâu có biết là Trời ơi, bởi vậy lửa gần rơm lâu ngày thì cũng nó ghét. có vua tắt. Nó chủ động nó hung trai rồi, trời ơi chết rồi. Thôi đi thôi chế. Tôi đã lường trước cái vấn đề đó cho nên nó tôi cho con nhỏ này ở 1 năm ở nhà Hồng thôi. Sau đó là tôi thuê nhà đặng cho nó ở ngoài. Ai ngờ là mới có 1 tháng thôi là tụi nó again rồi. Ủa là sao? Trở lại rồi. Rồi không lẽ ông này ông dọn đồ đưa anh này ở chung? Dạ đúng vậy. Con ở nhà con được cưng. Bây giờ con qua con ở nhà thuê, con ở chung với người mình cưng. Dạ mà người đó hết cưng rồi. Hết cưng Không có cưng con. Dạ thì lúc mà ở chung với mẹ thương đến nỗi mà giống như là đồ ăn thì mẹ nấu cho con, rồi gấp đồ mẹ cũng gấp đồ cho con, giặt mẹ cũng giặt. Nói chung là con không có làm cái gì hết. Cái là qua bên đó thì để đồ ra cái nói con hỏi Xí Ngầu chừng nào giặt đồ giùm cho anh, cái Xí Ngầu nhìn qua một cái nói giặt đồ cho ai. Trời ơi, cái con nói hả sao kỳ vậy, là đồ ai tự người đấy giặt, còn ăn uống người nào tự ăn thì tự rửa. Ở cũng khoảng vài tháng thì con cũng quen làm việc nhà. Nhưng mà trong cái thời gian đó là hai đứa hay cự cãi không Xí Ngầu? Dạ cãi chứ, tại vì ông này ông bừa lắm. Hồi xưa bừa lắm, tại vì thay đồ xong là bỏ vậy đó, bỏ con đất vậy đó. Như là tại vì hồi đó là có mẹ đúng không, là mẹ dọn. Ở đây là con đứng con chửi thôi. Trời đất ơi. Nói nhặt lên. Đó, đi giặt đồ đi, ủa sao giặt đồ chưa sấy đồ, kiểu vậy. Có khi nào tức quá, bị ăn hiếp, bị đàn áp quá, gọi điện thoại về mét gì dân không? Hoài luôn. Mà có chuyện gì á là gọi điện về mét mẹ. Mẹ Vân á. Mẹ Vân. Đó, nhiều khi mẹ Hồng chưa biết cái chuyện đó nhưng mà là mét mẹ Vân rồi. Lúc đó mẹ Vân xử sao? Là thì luôn luôn là mẹ Vân sẽ đứng về phía của Khôi. Tại vì á mẹ Vân biết cái tánh của Khôi và mẹ Vân cũng biết tánh của Xí Ngầu. Cho nên là sau đó thì luôn luôn là sẽ nhắc nhở Xí Ngầu để Xí Ngầu hiểu được cái vấn đề là ai sai ai đúng. Rồi khi mà con qua con ở với nhà thuê với Xí Ngầu, vậy thì con có thường xuyên nấu ăn cho Xí Ngầu không? Dạ mới đầu thì con cũng không có biết nấu ăn, tại chưa bao giờ nấu ăn trong cuộc đời con hết, nhưng mà tự học nấu ăn thì bây giờ là con cũng nấu ăn cho Xí Ngầu ăn luôn. Cái món mà Xí Ngầu thích ăn nhất là món gì? Dạ trứng chiên với lại rau muống xào. Rau muống xào thì con làm không được. Con có một người cậu ở bên Việt Nam lâu lâu qua chơi xong rồi là Chú Vinh biết cậu mà, cậu Minh Dũng. Cậu Minh Dũng á. Cậu Minh Dũng. Trời ơi, cậu Minh Dũng qua chơi ở chung với tụi con á, thế là cậu Minh Dũng biết con thích món đó, thế là nấu rau muống xào tỏi ngon, thiệt là ngon, làm cho con. Nói nhắn tin Ngầu ơi, cậu làm rau muống xào tỏi để trong tủ lạnh đi học về ăn nha. Cái xong rồi tối con về con đi học đi làm mà về mệt quá mở tủ lạnh ra kiếm rau muống xào tỏi không thấy. Xong rồi con hỏi cậu Dũng mới len lén, cậu Dũng nói Ngầu ơi, Bi nó ăn rồi. Con tức, con ức, tại vì mấy năm rồi chứ con chưa ăn được cái món đó. Mà cậu Dũng nấu ngon lắm. Trời ơi, cái xong con khóc luôn. Con ức từ đó tới giờ luôn. Về là bị lao. Trời, tức đến nỗi mà không la luôn, mặt hả nhìn qua đỏ lè, mà hận đến nỗi mà hận hả nước mắt rơi. Mà trong cuộc sống của con sống chung với Xí Ngầu chưa bao giờ thấy Xí Ngầu tức như vậy hết. Trời ơi, chỉ gì vậy ra muốn. Cái kỷ niệm mà quay giống như là cãi nhau là ghê nhất trong cuộc đời của
hai tụi con. Là dĩ ra muốn đúng không? Chỉ đâu muốn vậy. Bây giờ thì các con mới đám cưới với nhau, nhưng mà từ lúc yêu, từ lúc về sống thử với nhau thì cho đến lúc cưới nhau là bao nhiêu năm? Dạ 6 năm. Rồi thôi dạch mặt luôn đi. Đó, phần này là phần của mẹ nè. Đó. Phần này là mẹ chưa biết đây nè. Đó, giờ không được giấu mẹ nữa nè. Đó. Tranh thủ mà khai ra. Cho con trước, tại mẹ biết con bị đàn áp nhiều, con phải vạch mặt trước. Để coi. Ngủ nhiều, ngủ rất nhiều mẹ. Ngày nào cũng phải ngủ từ 10 tiếng tới 12 tiếng. Chị này ngủ 8 tiếng chỉ dậy cái mặt chị bực mình, bực bội. Con nói tại sao hôm nay ngầu dữ quá vậy? Nói hôm nay ngủ được có 8 tiếng nè. Gọi là tính ngủ xấu. Rồi gì nữa con? Còn thứ hai á là ghiền coi phim TV show Mỹ á. Coi mà coi liên tục, giống như là mỗi lần coi phải coi hết 50 tập mới ngừng. Là bà ngồi từ buổi sáng sớm rồi bà coi tới khuya rồi mới hết. Mà coi trong những ngày được nghỉ hay là sao? Được nghỉ. Rồi, Gì nữa? ngủ nè, coi phim coi như là coi phim Không có điểm dừng. Đó. Không coi Rồi không còn có gì điểm nữa? dừng. Rồi. Có cái chuyện này nữa là lúc đó con rất mập. Cái là con phải bắt đầu đi tập gym. Lúc đó hỏi Xí Ngầu đi tập chung. Thì Xí Ngầu nói là muốn đi tập chung á, thì phải mua cái membership. Mua cho Xí Ngầu cái membership 6 tháng. Cái Xí Ngầu đi được 1 tháng cái bỏ luôn. Có nghĩa là lười tập thể dục. Tập thể dục lắm. Trời ơi. Rồi còn Kỳ tính quá. xấu kìa. Cái tính xấu là xấu gì nữa? Nói lớn á, nói lớn. Rất là dữ. Mà hỏi một cái là hét lên một cái. Rồi lâu lâu cũng làm con hơi bị đau tim. Ăn to nói lớn không? Quá. Rồi còn gì nữa không? Con nghĩ như đó thôi. Có chút xíu gì thôi. Rồi tới con đó Ngầu. Dạ. Ông này nổi tiếng có một tiếng ngáy to khủng khiếp. Cái lúc mà mới ở với nhau á chú, con không ngủ được luôn á. Nhưng mà bây giờ á thì con có một cái chiêu là hồi xưa mỗi lần ngáy á, con kêu quay nằm nghiêng đi. Đó, mỗi lần vậy là hết ngáy. Cái ngáy đó không phải tính xấu, ngáy đó là cái tật của người ta. Ok. Rồi tiếp theo tính gì Tiếp nữa? theo là bị nghiện chơi game. Mà chơi ngộ lắm chứ, chơi giống như là bạn bè đó chơi ngừng để làm việc, không ngừng liền được. Nói phải nửa tiếng nữa mới xong, nửa tiếng nữa mới ngừng được. Đó, cứ nói hoài à. Có một lần con xém con đập cái máy PS4 luôn đó. Mà sợ là bây giờ mình đỡ. Rồi gì nữa? Nhìn nhau vậy là chắc hết rồi đúng không? Chắc hết rồi. Rồi nhân tiện có phụ huynh ở đây nè, con có muốn nói với Khôi Trần mong muốn chồng mình thay đổi những gì không? Con chỉ muốn anh Khôi tự tin vào bản thân mình hơn. Tại vì ảnh là một con người rất là hoàn hảo, nhưng mà ảnh chỉ thiếu tự tin vào bản thân thôi. Còn Khôi Trần? Con thì con cũng chỉ muốn một điều thôi là Xí Ngầu nên đi tập gym. Con năn nỉ mấy năm nay, năm nào tháng nào cũng năn nỉ hết. Thực ra là hôm nay á, trời nãy giờ mẹ cũng hồi hộp là mẹ không biết là tụi con sẽ gọi là vạch mặt những tật xấu gì. Nhưng mà rất may mắn là tất cả tật xấu của hai đứa là mẹ đã biết hết rồi. Hôm nay cũng có một cái sự mà bạo biện một chút xíu là những cái gì tật xấu Xí Ngầu. Ví dụ ngủ nhiều, ví dụ làm biếng đi tập thể dục. Từ cái gen của mẹ đó biết. Tội nghiệp Xí Ngầu lắm. Riêng cái điều mà Ngầu nói là Bi không tự tin thì mẹ hơi bị ngạc nhiên. Là tại vì sao? Mẹ cảm giác là Bi là một người hoàn toàn có bản lĩnh mà. Tức là tiếp xúc với Bi là mẹ thấy Bi rất là bản lĩnh. Nếu như Ngầu đã nói như vậy thì con phải chứng tỏ cho Ngầu bằng được. Giống như là con đã mang lại cái cảm giác cho mẹ là lúc nào mẹ cũng cảm nhận con rất tự tin và con rất là một người có bản lĩnh mà. Con hiểu không? Đó thì con phải chứng minh được điều đó cho Ngầu. Đó, còn về phía Ngầu thì thực sự mẹ bây giờ mẹ lớn tuổi rồi. Cái việc mà mẹ phải diet lại, mẹ phải đi tập thể dục là hơi khó đối với mẹ. Nhưng mà với con thì cái điều đó phải là bắt buộc. Còn gì nữa không người mẹ? Người mẹ thì mong tụi nó có con nhưng tụi nó chưa muốn. Thành ra là thôi ha chú Binger. Rồi chú không có chút nghe. Mai Khi nào á, cần 2 năm nữa chú Bin tự message đó, nhắn tin riêng nó nhắn. nghe. Khi nào cần cứ vô ping chú Bin. Còn bây giờ thì cảm ơn Xí Ngầu cũng như là cảm ơn Khôi Trần đã mang đến một cái không khí mà phải nói là rất là tuyệt vời ở trong chương trình Vợ Chồng Son. Chúc hai con luôn luôn hạnh phúc. Cảm ơn chú. Cảm ơn mẹ. Chúng ta sẽ có ôm từ cái lúc đó rồi cái thương nhau luôn. Em phát hiện ra trong cái thời gian quen em á thì ảnh đang tìm hiểu cô gái khác, quay lưng với em một lần rồi, sẽ có thể lần nữa. Và bây giờ
chúng ta sẽ gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Chào các bạn. Chào hai bạn. Và mời hai bạn giới thiệu về mình. Em là Trung, em là nhân viên y tế với lại làm gì chơi chứng khoán với lại kinh doanh online ở nhà. Vậy hả? Dạ. Em nay 34 tuổi. Dạ, em tên Thanh, 30 tuổi rồi. Công việc chính của em giờ là làm mẹ, với chủ yếu là làm ô xin chanh này. Làm mẹ của em luôn á. Hai bạn lần đầu tiên là gặp nhau ở đâu? Đầu tiên gặp nhau rồi ở Việt Nam anh. Lúc đó em làm Bình Dương á, mà xã bảo là hướng dẫn viên du lịch, bà dẫn công ty đi, đi rồi cái tự nhiên cái bà cua em. Ủa, phải không em? Dạ đúng rồi. Thiệt tình đó là cái ấn tượng đầu tiên của em với ảnh đó là em không có cảm tình với ảnh. Lúc mà em dẫn đoàn, sếp em cũng có dặn á là phải take care boss của cái đoàn đó. Lúc đó anh này là boss của cái đoàn đó. Có một cái sự hiểu lầm là bữa đó ảnh đi xe của boss lại đi xe khác. Em nhìn ảnh thì em thấy hơi bị kiêu kỳ. Nói chung là chảnh lắm. Còn bạn này á, thì cảm giác đầu tiên với bạn này là như thế nào? Không để ý lắm. Lại bữa đó hình như em cũng thích đi chơi lắm, với lại tối ngủ không có được, với lại công việc nó căng thẳng á, cái mặt nó hơi căng căng chút. Rồi đến khi nào thì hai bạn mới bắt đầu phát triển tình cảm? Cái bữa đi chơi đó thì em cũng thấy được đẹp, rồi tới cái em hỏi em có rảnh thứ bảy mình đi uống cà phê đâu đó trò chuyện nhiều hơn. Bất ngờ anh bảo liền. Coi em nghĩ sao dễ vậy. Sao dễ vậy? Sao dễ vậy mà nói cái gì anh tới chở em đi. Ủa vậy nữa hả? Sao tiến triển vậy vậy? Ủa sao vậy? Nhưng lúc đó em vẫn ngộ nhận đây là boss đúng không? Dạ không, lúc đó em biết rồi. Dạ. Mà sao nhận lời dễ vậy? Không, tại vì em nghĩ giống như thì cứ gặp mặt qua lại tìm hiểu thôi, chứ không có gì đặc biệt hết. Lần đầu tiên hẹn đó, em đi hơn nửa đường. Ông trời á, ông thương sao trời mưa. Mà đi vượt hơn nửa đường rồi bây giờ quay về cũng bước, mà tới nhà bà xã cũng bước. Thôi vậy đi luôn. Mà giờ vậy tới cái mình bị mắc mưa đó. Cái mẹ thấy tội quá, anh này thấy cũng lặn lội mưa gió từ Tuốt Tân Phú rồi tới đây đi cũng kẹt xe cũng cả tiếng đồng hồ. Là bởi vì em ra em nhìn thấy một người đàn ông mà người nhà sủng hết trơn, cho nên là em cảm động luôn. Lúc đó em bắt đầu rất là có cảm tình với ảnh. Lúc đó em tỏ mưa cho nó ướt rồi, tỏ tình cho nước càng ướt. Đó, cảm tình trong cơn mưa. Chính thức là em tỏ tình với bạn này là bao lâu? Nhớ chính thức gì thì đi cà phê tự nhiên nắm tay để cho ôm rồi cái lúc đó rồi cái thương nhau luôn. Cũng Tuần hay tuần sau gì đó. Đâu chắc cũng mấy tháng. Cũng lẹ. Lên mấy tháng đi để cho bạn lên giá một chút, mấy tháng đi chừng. Trong cái khoảng thời gian mà hai bạn yêu nhau á, có bao nhiêu sóng gió? Sóng gió thì nhiều, dễ nể lắm. Nhiều không? Nhiều Tức là lắm yêu à? nhau trong bao lâu? Mấy năm? Yêu 2 năm, rồi xong cái chia tay 2 năm, rồi cái quay lại 2 năm, cái đám cưới, rồi xong hai vợ chồng cách xa nhau 2 năm để mà làm thủ tục. Cái biến cố lớn nhất trong tình yêu của các bạn đó là gì? Là sau 2 năm á, khi mà chia tay đó là cái vụ gì vậy? Cái vụ này ra thì yêu đúng người mà sai thời điểm. Quen xong 2 năm rồi tự nhiên thì mình đi làm, mình quen môi trường thì bà xã với lớp cũng là tuổi teen, nên với lại trai mà thì cũng tìm hiểu nhiều người. Gọi là tìm hiểu những đối tác khác. Anh nói đúng hơn á là tại vì trong cái thời gian tìm hiểu nhau, bản thân ảnh á, thấy em không phải là cái mẫu người lý tưởng của ảnh. Chị thấy rõ ràng bạn này rất lý tưởng nè, đẹp nè, cao nè, ốm nè, mà rất là duyên dáng đó. Mà em còn nói là không đúng cái mẫu người lý tưởng, thì cái lúc đó mẫu người lý tưởng của em là ai? Hồi nãy chị nói cái từ bây giờ đó, bây giờ chị thấy vậy chứ mà cách đây mấy năm nó khác lắm. Đó là không đẹp như bây giờ hả? Hồi đó đẹp hơn, có cái gì đó nó chưa có Cái tư tưởng em hồi đó khác có thể hơn. đám cưới được. Tại vì lúc đó là người ta nhỏ mà. Vậy em nói là sai thời điểm đó. Cơ hội nào, cái cơ duyên nào mà hai người lại quề lại với nhau nè? Cái lần chia tay đó là em phát hiện ra trong cái thời gian quen em á, thì ảnh đang tìm hiểu cô gái khác. Tụi em lục đục, bắt đầu ảnh đi công tác. Có nghĩa là ảnh đi công tác thời gian dài 6 tháng. Em nói em chờ ảnh, thì ảnh nói là thôi em đừng có chờ ảnh. Với lại em nghĩ á, là ảnh đã quay lưng với em một lần rồi, sẽ có thể lần nữa. Và 2 năm trời tụi em xa nhau, Dạ. đúng không? Rồi vậy thì làm sao lại kết lại được? Em lại. Là em lần nữa. Cô nữa hả? Ủa, Thật nhưng mà ra lý cái do tình gì? cảm cho em dành cho ảnh nhiều hơn. Chia tay nhưng mà cứ mỗi lần sinh nhật, mỗi năm sinh nhật ảnh, em vẫn mua bánh tự gửi nhà lên nhà ảnh mỗi năm như vậy. Em chia tay bạn trai cũ của em. Lúc đó thì cũng một thời gian, cái bắt đầu tự nhiên em đi ăn, em mới thấy cái bóng người ngồi ăn giống ảnh. Em chạy ngang qua thôi, cái tự nhiên bắt đầu lúc đó tim em rộn ràng lại. Sài Gòn nó nhỏ nhưng mà thật ra 2 năm mà chưa bao giờ em chạm mặt lại một lần nào hết. Xong em mới bắt máy gọi điện thoại, em hỏi mấy sure phải ảnh ở đó không?
Ảnh nói không, anh đang ở Đà Lạt. Rồi xong lúc đó bắt đầu em chủ động em gọi lại. Rồi bao lâu thì hai bạn mới là hàn gắn lại và yêu nhau và lấy nhau? Mà chiến thuật bà cũng ghê gớm đó, lấy lòng má em trước. Chứ cái gì cứ lên chơi với má em, gọi điện má em, nói riết mà má nói mày á, mày phải cưới Thanh, cứ giận mấy cái bạn khác về là má không có chịu đâu đó. Nói tới vậy luôn đó chị. Khi mà em cảm giác bên Thanh thì em không có cảm thấy một áp lực gì hết, giống như mình nói chuyện với một người bạn, giống như là không có căng thẳng gì hết, muốn nói gì nói. Thì em cảm thấy nếu mà mình sống với người bạn đời mình cảm giác được như vậy á, thì cả cuộc đời mình, cái tâm hồn nó sẽ thoải mái hơn. Và quyết định là cưới nhau sau cái lần gặp lại lần thứ nhì đúng không? Dạ chưa. Chưa nữa hả? Lại có người thứ ba xuất hiện. Wow, Thứ ba là của ai? Của ảnh nữa. Chứ lại 2 năm em ở không, vì em cũng phải tìm hiểu người khác. Tìm hiểu khi mà chuẩn bị mà cua được rồi đó thì cái bà xã em mới lại đầu quay lại. Xuất hiện lại. No anh, em đâu có biết anh có người khác. Anh nói anh không có bạn gái. Cũng giả dối lúc gặp lại đúng không? Việc mà không tin cá nhân, người ta đang tìm hiểu người nào thì có vấn đề ta muốn chia sẻ hay không là chuyện của người ta, nhưng mà ta dứt khoát là không quan nữa là chuyện của mình. Sau đó thì em đi Trung Quốc công tác, thì lúc đó thì em vẫn tình cảm với bà xã em á, thì có bà xã qua đó Trung Quốc chơi với em. Rõ ràng á, đúng cái giờ đó là thấy chuyến bay của bà đó là đã đáp xuống rồi. Ở Suy Nghi mà đợi tới tiếng thứ 2 rồi thì tất cả những hình ảnh tốt đẹp của bà xã em đã hiện về. Nhớ cái cảnh mà khi mà em nói chia tay và khóc rồi thời gian hai đứa bên nhau rồi vui vẻ, vì đó em mới nhận ra cái người mà con gái mà sự yêu thương trong lòng á, sau mẹ em á, thì đó là bà xã. Thật sự em là đàn ông thì không bao giờ em khóc. Em nói từ nhỏ lớn không bao giờ khóc, thì vì cái người phụ nữ này làm cho em có tuôn trào nước mắt từ chỗ đó. Thì lúc đó là bởi vì cái sự trễ đó em đã nghĩ ra nhiều những cái mà nó mình sợ những cái bất nó trắc. không may đúng không, những cái bất trắc, cho nên thành ra là lúc đó thì Kim nói là sống tận cùng với cái cảm giác là lỡ mình mất người đó thì sẽ như thế nào đúng không, cho nên là lúc mà gặp vợ cái là trào nước mắt liền. Sau đó rồi về chắc cũng hơn nửa năm sau. Nửa năm em nhận được tin em phỏng vấn đi Mỹ. Ngày em phỏng vấn đi Mỹ xong rồi thì báo đậu liền. Em cũng suy nghĩ kỹ lắm, em gọi cho ảnh thì em hỏi ảnh á, bây giờ anh suy nghĩ đi, một là mình đám cưới luôn, hai là mình chia tay ở đây. Ở đám cưới ở Việt Nam. Dạ đúng. Cái đêm đầu tiên, cái đêm động phòng á, nó có gì vui không? Đêm đó là thú vị. Tớ làm gì cái gì hết trơn. Ủa sao vậy? Ngày đám cưới xong thì mệt quá rồi, sau ngày đám cưới á, một ngày là em qua Mã Lai đi công tác. Dạ lúc đó thì bà chỉ còn có 7 ngày nữa bà bay đi Mỹ. Em đi Mỹ luôn. Sau ngày đám cưới chính thức thì em chỉ ở nhau một đêm. Khi ảnh về rồi mới động phòng à? Thì em mới tranh thủ 2 ngày bay đi qua Mã Lai. Wow. Ở nhà la nhưng mà em vẫn đi. Sống cách xa nhau 2 năm đúng không? Rồi mới qua Mỹ. Rồi bây giờ qua Mỹ được 2 năm. Đúng rồi. Em là đi qua bên đây là định cư theo dạng gì? Định cư em đi với ba má em, bảo lãnh diện anh chị em. Cái thời gian đầu em qua đây qua bên đây sinh sống thì như thế nào? Cái cuộc sống là sao? Thật ra thì qua đây nó không có màu hồng như mình nghĩ. Nó từ cái con người cho đến cái hoàn cảnh nó đều thay đổi hết. Chạy xe mình không biết, bạn bè mình không có. Nói chung là mình bắt đầu từ con số 0 á. Nhưng mà em qua là em có đi làm hay là đi học thêm gì không, hay là chỉ có ở nhà? Dạ có, em vừa đi học vừa đi làm. Trung bình khoảng 1 năm thì em về thăm ảnh một lần. Sau khi tụi em ở hẳn với nhau rồi, không phải xa nhau nữa, không phải yêu xa nữa, thì là ý là qua tới phần mà gọi là tật xấu đó. Cái phần này là cái phần mà khán giả rất thích nha. Đó, đại hội dạch mặt đó. Dạch mặt nhau đó. Đó. Anh ấy có tật xấu gì không? Ảnh hay dạng như gia trưởng hơi nhiều, ảnh hay áp đặt tư tưởng vào người khác. Đó là gia trưởng. Gia trưởng đó. Có một cái nữa, mỗi lần mà ảnh mê công việc, chỉ có ảnh với công việc thôi, thế giới chung quanh coi như là không có gì khác. Em với con cũng không có gì hết luôn. Ngoại tình với công việc đó. Dạ đúng rồi, chị Vân dùng từ chính xác. Như vậy lúc rảnh rỗi thì ảnh có chơi với con không? Hình như không, ảnh không có thời gian rảnh rỗi. Nói về cái chuyện mà em không chơi với con thì nó cũng kỳ, tại nhớ tối đi làm về lúc nào cũng nhất chơi 1 tiếng 2 tiếng với con, hung nó rồi ôm nó, hung hai má con rồi mình muốn đi ngủ. Ăn cơm xong rồi có rửa chén ai là người không? rửa chén, ai là người dọn dẹp? Em. Đồ giặt đồ cũng em luôn chứ. Thì không vậy? Không, ảnh rửa chén đúng có cái chén ảnh à. Mà ảnh rửa chỉ có cái chén mà ảnh đi làm, ảnh pick up đi làm theo thôi à. Còn cái mà ảnh ăn ở nhà vẫn là em rửa. Trời ơi, vậy mà ông cũng kể giống như là ông Đồ giặt đồ em giặt. Rồi ai nấu ăn? Nấu ăn thì mẹ vợ nấu. Với bà xã em thì giống như dây phụ vậy đó, là qua phụ. Rồi có bữa thì bà cũng nấu, cái mấy bữa bà nấu thì nó cần cải thiện một chút. Cái khả năng nấu ăn. Em sợ nói ra tới giờ bà cho em đói. Không, bây giờ tới em nè. Là không biết nấu ăn rồi đó, lòi ra liền một cái rồi đó. Những cái tính giống như là hơi gan quá đáng. Còn cái gì nữa không?
Thêm nữa hả? Thôi chắc đủ rồi, em nói nữa Có chút xíu vậy hả? Rồi bây giờ em mong muốn bà xã mình thay đổi điều gì? Yêu nhau á, nó cần có một sự tin tưởng nhất định. Thật sự em không thương bà xã em thì không có đám cưới. Chứ một người thật sự mình không thương với nhau thì chẳng khác nào mình sống một cuộc đời không thoải mái cho đến cưới mình. Ngục tù đó, sẽ bị trái tim ngục tù. Trái tim ngục tù. Thì cũng mong bà xã em hiểu vấn đề đó. Là bớt ghen đúng không? Ghen lại và tin. Thế còn em mong muốn ông xã thay đổi điều gì? Ngay cái từ lúc mà quen nhau cho đến lúc kết hôn á, thì em thấy rõ sự chênh lệch của hai đứa. Có nghĩa là ảnh là một người mà tham vọng, em là người thuộc tuyết an toàn. Bởi vậy từ lúc quen cho đến lúc đám cưới và lúc ở cùng nhau, tụi em vẫn, cái điều đó vẫn còn canh cánh giữa hai đứa. Bởi vậy em chỉ muốn ảnh á là đôi khi ảnh nhìn nhận em. Có những cái em làm cho ảnh nhỏ nhặt lắm, nhưng mà ảnh hãy công nhận những điều đó. Chứ không phải là ảnh nghĩ những điều đó là điều em phải làm, là nên làm. Thực ra là như vậy, chồng em á, là ngay từ khi ở Việt Nam, bản thân chồng em đã là một người mà cái định hướng về sự nghiệp của ảnh đã rõ ràng rồi. Thành ra là em nên để một thời gian để cho chồng em tạo dựng cái sự nghiệp ở đất Mỹ. Và cái điều mà anh ấy mong muốn là em nên phải tin tưởng chồng, thực sự là phải tin tưởng chồng và bớt cái ghen lại. Tại vì chị nói thiệt với em á, nếu mà cái khối lượng công việc quá nhiều như vậy mà còn bị nhức đầu vào cái chuyện phải giải thích, phải chứng tỏ cho em biết là ảnh đang là cái người chung thủy với em và hết lòng với em thì rất là mệt luôn. Và chị nghĩ rằng em phải là một cái hậu phương cực kỳ vững chắc cho ảnh. Người vợ của em á là mong muốn của em điều đó là hoàn toàn chính xác. Cái đó nó thuộc vào vấn đề tế nhị á, có nghĩa là cái việc mà cái người phụ nữ, người vợ làm cho mình không phải là nghĩa vụ, cũng không phải là đời trời sinh ra là bắt cái người đó là phải làm như vậy đối với mình, không có đâu. Người ta làm vì cái tình yêu nó khác, mà người ta làm về cái công việc bắt buộc phải làm là khác nữa. Em phải cảm nhận và trân trọng cái điều đó. Và đặc biệt hơn nữa là dành nhiều thời gian cho con của mình, đúng không? Xin chào tạm biệt. Và bây giờ sẽ là phần kiểm tra hiểu ý và vòng xoay may mắn. Chúng ta có các phần quà đến từ các nhà tài trợ như sau. Trước tiên đó chính là một gói sâm trị giá 3 triệu và 5 triệu đồng tiền mặt từ Vinashop tại Mỹ. Vinashop, shop của mọi nhà. Và món quà thứ hai đó chính là quà tặng trị giá 5 triệu đồng từ Lesim, nhà cung cấp kỹ thuật công nghệ hàng đầu về web tại Mỹ. Và món quà thứ ba đó chính là một quà tặng trị giá 5 triệu đồng và 2 triệu 500 ngàn đồng tiền mặt đến từ NBC Network System tại Mỹ. NBC Network System là công ty liên danh Nhật sản xuất các chương trình truyền hình nổi tiếng tại Nhật Bản, Mỹ và Việt Nam. Và món quà thứ tư rất hấp dẫn, đó chính là một miếng cước chùi nồi được mang từ Việt Nam qua đây. Và kèm theo đó số tiền 2 triệu 500 ngàn đồng đến từ NBC Japan Home Shopping tại Mỹ. NBC Japan Home Shopping, nhà cung cấp các thực phẩm chức năng với các thảo dược nổi tiếng từ rong biển quý hiếm của Nhật Bản. Website nbcshop.com. Còn bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Rồi bây giờ nghe kỹ câu hỏi nè. Vợ của bạn thích ăn món gì nhất? Vợ của bạn thích ăn món gì nhất? Rồi, Rồi, dữ nè. xong chưa? Mời Khôi Trần và Xí Ngầu. Vợ của bạn thích ăn món gì nhất? Mở ra. Gà rán. Ông kia rau muống xào tỏi. Rồi, chặt lắm. Cặp vợ chồng của Trung, ốc và ốc. Như vậy là cặp vợ chồng của Trung sẽ được ưu tiên. Quay. Đó. Nè. Nhớ nha. Rồi, 1, 2, 3. Nha. Bây giờ người nào quay? Đó giờ có hay đi quay số không? Chưa. Rồi, bây giờ bạn mong muốn bạn trúng cái gì? Trúng cái miếng chùi nồi không? Muốn chùi nồi không? Phải quay mạnh nha, không được quay nhẹ nha. Rồi, 1, 2, 3, quay. Cước chùi nồi. Câu được ước thấy đã dính được cước chùi nồi. Và kèm theo đó chính là một quà tặng trị giá 2 triệu 500 ngàn đồng đến từ NBC Japan Home Shopping tại Mỹ. Chúc mừng nha. Cước chùi nồi mang từ Việt Nam qua đây đó. Rồi, mời cặp vợ chồng của Khôi Trần và Đai Sĩ Nguyễn. Trên này đó anh Rồi. Khôi quay đi. 1, 2, quay. Đừng nói cước chùi nồi nữa nha. Wow, như vậy là chúc mừng cặp vợ chồng của Khôi Trần đã may mắn nhận được một phần quà. Đó chính là một gói sâm Hàn Quốc trị giá 3 triệu đồng và 5 triệu đồng tiền mặt đến từ Vinashop tại Mỹ. Yeah.
Và thay mặt những người thực hiện chương trình, gửi tặng cho gia đình của bạn Trung miếng cước chùi nồi và một quà tặng đến từ Sa-băng Home Shopping. Còn đây, gửi tặng gia đình của Khôi Trần và Dice Nguyễn một món quà đến từ Vinashop. Cảm ơn. Shop cho mọi nhà. Cái này là của con mình, nghe chưa? Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son được ghi hình tại Mỹ. Thời lượng đến đây đã kết thúc và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ chồng son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh Thôi mày ơi, cái số mày là toàn chỉ gặp trai trẻ hơn thôi, mày chấp nhận đi. Hay nói xấu chồng mà nói xấu không chính xác. Chừng nào sang số 15.000 là em cưới anh. Xạo chó, nói leo, cãi vợ, hùa với nhà vợ để ăn hiếp em, làm cho người ta nghĩ là trời em giống như là một con ác phụ trong gia đình vậy. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau hàng tuần trên kênh HTV7 vào lúc 22 giờ với chương trình Vợ chồng son.